4 con. Nó chạy vô. Đó, ngồi lên đó. Ăn xong nó chạy vô rồi. Tokek. Chịu hả? Mà có 7 con. Đây. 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 Tám với 10 con. Vừa đó. Vừa đó. Lú đầu ra. Liêm rưỡi. Mắt nhà khe.
Mình mấy nó rõ ràng vang luôn. Rồi. Có mấy cái chìm ở kêu bằng đêm, chìm bằng đêm nó kêu. Mấy chim kêu ban đêm. Trong dắt ba con bự, hai con nhỏ. Tối quá thấy rõ không? Đó nó bò đó, đó nó bò đó. Đó nó mới bò đó. Chơi dắt nó tối quá. Thấy rõ không? Mở đèn sáng nó không dám ra. Có con quỷ cái đinh gai không xét luôn đó, thấy không? Đó. Biết trời luôn. Nãy giờ nó ra đây